为保留北龙王的战斗记忆，萧炎故意围垒北王，借助天地神力，后尘完成心中夙愿。萧炎决心在九玄金雷。 Lúc này, sau một hồi võ mồm, trận chiến giữa hồn sát và trưởng lão cổ tộc đã nổ ra. Chỉ trong nháy mắt, trường thương và đoàn đao chạm nhau, nhìn qua thì nhẹ nhàng nhưng kình phong sắc bén khủng khiếp bắn ra liên tục. Trong vòng mấy ngàn trượng, không gian bị chấn động đến mức vặn vẹo, cả mảnh bình nguyên cuồng phong gào thét, cắt bay đá chạy. Nhân lúc hai người kia giao chiến, Tiêu Viêm cũng ôm Dược Linh nhanh chóng lui về sau, dừng ở trên một ngọn núi, sau đó nhanh chóng ngồi xếp bằng. Năng lượng của cửu phẩm huyền đan đã tràn đầy trong cơ thể hắn, nếu không nghĩ biện pháp luyện hóa, sớm muộn gì hắn cũng bạo thể. Vừa nhắm nghiền mắt, Tiêu Viêm vừa lẩm bẩm nói, cửu phẩm huyền đan quả nhiên không thể dùng tùy tiện. Nói xong, thủ ấn Tiêu Viêm biến ảo, tiểu y xuất hiện bên trong cơ thể, nhanh chóng hóa thành một hỏa đỉnh đem thân thể Tiêu Viêm bao bọc lại. Tịnh liên yêu hỏa sau đó cũng nhanh chóng tràn vào luyện hóa năng lượng đang bắt đầu kết thành từng khối bên trong cơ thể hắn. Sau một hồi luyện hóa, năng lượng mênh mông vô cùng vô tận chậm rãi chảy xuôi vào trong kinh mạch Tiêu Viêm, cuối cùng hóa thành đấu khí hùng hồn, dung nhập vào tứ chi bách hải. Nhất thời, cảm giác thư thái tràn đầy năng lượng chợt xuất hiện trong lòng, hơn nữa, đấu khí trong cơ thể cũng bắt đầu có dấu hiệu tăng trưởng. Trong thời gian Tiêu Viêm luyện hóa dược lực khủng khiếp của cửu phẩm huyền đan, trận chiến trên bầu trời cũng diễn ra càng lúc càng kịch liệt. Cổ đạo trưởng lão cùng hồn sát, hai cường giả thất tinh đấu thánh, một khi giao thủ, lực phá hoại tự nhiên là kinh thiên động địa, chẳng qua cũng rất khó để phân ra thắng bại. Vừa giao chiến, hồn sát vừa lẩm bẩm nói, sao lại gặp phải lão quỷ này ngáng đường chứ? Nơi này là địa bàn của cổ tộc, cứ thế này sẽ khiến bọn họ chú ý. Đến lúc đó hai tên khác trong cổ tộc Tam Tiên cũng ra mặt, thì ngay cả ta cũng khó mà toàn thân trở ra. Nói rồi, hắn ta lại tiếp tục phóng ra một lưỡi đao sắc nhọn về phía trước, thế nhưng cũng ngay lập tức nó bị cổ đạo dễ dàng hóa giải chỉ trong nháy mắt. Nhìn đao mang huyết sắc khổng lồ lại bị cổ đạo nhẹ nhàng hóa giải, hồn sát tức giận lẩm bẩm, phải tốc chiến tốc thắng. Dứt lời, trong mắt hồn sát lóe lên sát khí, thủ ấn mạnh mẽ biến đổi, huyết đao cũng rời tay bay lên, nhanh chóng hóa lớn, chớp mắt đã phóng đại hơn nghìn trượng. Một thanh huyết đao khổng lồ huyền phù ở phía chân trời, sát khí ngưng tụ bên trên đao phong, huyết quang trên thân đao cũng bắt đầu phát sáng. Sau đó, hồn sát khẽ quát, huyết thần lệ thiên. Dứt lời, huyết đao chém xuống, âm thanh chói tai rít lên ầm ầm, không gian vạn trượng xung quanh đều vỡ vụn thành những khe không gian đen nhánh, khiến người ta hít thở không thông. Huyết đao chém xuống, sắc mặt cổ đạo cũng trở nên ngưng trọng, thanh trượng bổng trong tay nhanh chóng hóa lớn, sau đó mạnh mẽ va chạm với huyết đao. Khoảnh khắc va chạm, từng tiếng ầm ầm bạo phát, dư ba đáng sợ không cách nào hình dung nổi quét ra từ chỗ va chạm, mấy vạn trượng trên bình nguyên tức khắc sụp đổ, tất cả núi non đều vỡ vụn. Cường giả thất tinh đấu thánh giao thủ, lực phá hoại lại khủng bố như vậy. Khi khói bụi qua đi, huyết đao bay ngược ra sau, thể tích cũng nhanh chóng thu nhỏ lại, bay ngược về phía hồn sát. Nhưng không ngờ rằng thanh huyết đao bay xuyên qua thân ảnh hắn. Giật mình, cổ đạo liền nói, không ổn, là tàn ảnh. Nói rồi ông nhanh chóng xoay người, nhìn thấy trên đỉnh núi mà Tiêu Viêm đang ngồi xếp bằng, thân ảnh của hồn sát cũng hiện ra. Thì ra, một kích kinh thiên lúc trước thế mà lại là hư chiêu, mục đích thực sự của hắn là bắt lấy Tiêu Viêm. Rất nhanh, hồn sát cười lớn quát, tiểu tử, ta nói rồi, người trốn không thoát đâu. Dứt lời, thân hình hồn sát xuất hiện trên đầu Tiêu Viêm như quỷ mị, một chảo nhanh như chớp hạ xuống, dễ dàng xé rách hỏa đỉnh bên ngoài cơ thể Tiêu Viêm. Thế nhưng ngay sau khi một chảo này sắp sửa đập vào đầu Tiêu Viêm thì bất ngờ, hai mắt vốn nhắm chặt của Tiêu Viêm đột nhiên mở ra, một cỗ khí tức cường hãn bùng phát. Giật mình, hồn sát quát, lục tinh đấu thánh, người vậy mà đã luyện hóa xong cửu phẩm huyền đan. Nói xong, sắc mặt hồn phát cũng biến đổi, sát ý trong mắt lóe lên, tốc độ không những không giảm, ngược lại còn nhanh hơn. Đối mặt với công kích chí mạng của hồn sát, Tiêu Viêm vẫn bình tĩnh, cười lạnh nói, ăn thử chiêu này xem. Dứt lời, trên cánh tay Tiêu Viêm đột ngột xuất hiện long văn màu vàng, rồi đẩy mạnh lên. Mà khi long văn này xuất hiện, lôi vân trên bầu trời nhất thời ảm đạm thất sắc, vô số lôi quang lóe lên rồi chợt tắt, giống như gặp phải thứ gì đó đáng sợ. Thấy thế, hồn sát cũng kinh hãi, nhưng hắn không thể thu tay, chỉ có thể mạnh mẽ đánh thẳng xuống đầu của Tiêu Viêm. Còn Tiêu Viêm, cánh tay rung lên hóa thành một đạo cột sáng màu vàng kim mạnh mẽ, va chạm cùng một chảo của hồn sát. Chảo phong sắc bén dễ dàng bị xé tan rồi lập tức thủng bộ lỗ to khủng bố. Sau khi đánh trúng bàn tay, một cỗ lực đạo khủng khiếp lại tiếp tục phát ra, thân thể hồn sát cũng bay ngược lại ra sau, khiến hắn ta thổ huyết. Cổ đạo vừa tới, lão nhìn thấy một màn này cũng trợn tròn mắt. Còn hồn sát, hắn thì tức giận lẩm bẩm, khốn kiếp, đó là cái gì vậy? Thanh âm hắn vừa dứt thì cách đó không xa, đột nhiên truyền đến tiếng phá gió kịch liệt, lại có thêm một số người đang nhanh chóng đến đây. Không cam lòng nghiến chặt răng, hồn sát lẩm bẩm, Tiêu Viêm, thù này ta nhớ kỹ, nhất định ta sẽ đòi lại gấp 10. Nói xong, thân hình hắn liền hóa thành hắc mang hướng phía chân trời xa xa bay đi. Tiêu Viêm nhìn tên kia xa khuất thì lẩm bẩm, ta cũng chỉ miễn cưỡng khống chế được lực lượng của Cửu Huyền Kim Lôi mà thôi. Dược Linh đang đứng cách Tiêu Viêm không xa, nàng nhìn thấy hồn sát ba chân bốn cẳng chạy trốn thì liền hỏi, Tiêu Viêm tiên sinh, ngươi đã luyện hóa cửu phẩm huyền đan rồi sao? Đáp lại, Tiêu Viêm lắc đầu nói, sao có thể dễ dàng như vậy, ta chỉ luyện hóa được một phần mà thôi. Nói xong hắn mới lẩm bẩm, nếu ta có thể luyện hóa toàn bộ dược lực thì có thể tiến vào lục tinh đấu thánh trung kỳ một cách vững vàng. Cùng lúc đó, cổ đạo chậm rãi đạp khoảng không tiến đến cười nói, ha ha, xem ra lão phu có vẻ như hơi bị nhiều chuyện rồi. Cổ đạo tiền bối cứ nói đùa, nếu như không phải lão xuất thủ thì hiện tại vạn bối đã bị dược lực làm cho bạo thể tan xác rồi. Sao? Đan dược gì mà khiến ngươi không thể chống đỡ? Một viên cửu phẩm huyền đan, do hồn sát truy sát cho nên ta bất đắc dĩ đành phải dùng luôn.
Cái gì? Cửu phẩm huyền đan? Nói rồi, trong mắt Cổ Đạo hiện lên sự kinh ngạc. Cùng lúc đó, hơn chục đạo thân ảnh cũng vừa tới. Tiêu Viêm nhìn lướt qua đám người đó, hắn kinh ngạc nhận ra đầu lĩnh lại là một người quen, Linh Tuyền. Khi ánh mắt của Tiêu Viêm nhìn tới thì Linh Tuyền cũng nhận ra, lập tức sắc mặt của hắn trở nên mất tự nhiên. Thế nhưng, hắn vẫn bình tĩnh nói, Cổ Đạo trưởng lão, chúng ta cảm ứng được bên này có động tĩnh cho nên nhanh chóng chạy tới, không biết là... Yên tâm, đã không có việc gì nữa rồi, người tới lần này là một trong tứ ma thánh của hồn tộc, Hồn Sát. Vừa nghe vậy, sắc mặt đám người Linh Tuyền kịch biến, bọn họ biết tứ ma thánh chính là những cường giả đứng đầu trong hồn tộc. Thấy vậy, Cổ Đạo mới cười nói, nhìn các ngươi kìa, Zép Viền Thiên Kỳ Tiêu Viêm còn nhỏ hơn các ngươi rất nhiều, vậy mà hắn có thể trốn thoát được trước sự truy sát của tên kia đấy. Hơn nữa vừa rồi còn đánh bay một cánh tay của hắn, nếu trong đám thanh niên tộc ta cũng có nhân vật như vậy thì ngày sau cổ tộc tất cường thịnh, hồn tộc sao dám ức hiếp. Nghe vậy, Linh Tuyền vội vã chấp quyền đáp, vâng, trưởng lão dạy chí phải. Còn Tiêu Viêm, hắn thì vội vã chấp quyền nói, Cổ Đạo tiền bối đừng thổi phồng vãn bối, nếu không có lão nhân ra ngài quấy nhiễu, tay chân vãn bối không biết còn được lành lặn hay không nữa. Cổ Đạo tiền bối, không biết có thể cho vãn bối gặp mặt cùng nguyên tộc trưởng hay không? Dược tộc bị diệt không phải là chuyện nhỏ, chuyện này chắc chắn có liên quan đến âm mưu của hồn tộc. Nghe vậy, đám người Linh Tuyền vừa mới đứng dậy thì sắc mặt lại biến đổi một lần nữa, hai mắt trợn lên nhìn Tiêu Viêm, hỏi, dược tộc sao có thể bị diệt được? Chuyện này đích thực có quan hệ trọng đại, nếu không có người thông báo thì thật đã không biết được dược tộc đã sinh biến. Thủ đoạn của hồn tộc thật là quỷ dị, ngay cả tộc trưởng cũng không phát hiện ra điều gì. Xem ra ta còn phải mời tộc trưởng Viêm tộc, Lôi tộc tới. Việc làm của hồn tộc đã gạt bỏ tất cả quy tắc và bằng hữu từ thời viễn cổ, nếu không có sự chuẩn bị, e rằng tất cả chúng ta sẽ rơi vào ma trường của chúng. Nghe vậy, Tiêu Viêm chậm rãi gật đầu. Còn Cổ Đạo không nói bất kỳ lời vô nghĩa nào nữa, lão liền dẫn Tiêu Viêm và Dược Linh tiến nhập cổ giới. Không lâu sau, tất cả đã cùng nhau có mặt ở trong một gian phòng nghị sự. Ở vị trí trung tâm, một vị trưởng lão xì xào bàn tán nói, dược tộc bị hồn tộc tiêu diệt thần không biết quỷ không hay, thủ đoạn này đã vượt qua giới hạn của cổ tộc, chẳng lẽ hồn tộc còn có mưu đồ gì nữa? Thanh âm này vừa dứt thì bên ngoài, Tiêu Viêm đã đi vào rồi chắp quyền nói, Tiêu Viêm ra mắt cùng nguyên tộc trưởng. Chỉ ngắn ngủi không tới 10 năm, ngươi đã đạt tới trình độ này, Tiêu tộc đã có hy vọng chấn hưng rồi, nếu Tiêu Huyền mà biết được thì có lẽ sẽ vui lắm đây. Được rồi, gọi ta một tiếng bá phụ đi. Tuy rằng bối phận của ta nhiều hơn ngươi không ít, thế nhưng ai bảo ta lại chỉ có một đứa con gái. Nghe lời của Nguyên nói, nhất thời trên mặt Huân Nhi hiện lên một dạng mây hồng, mà trong lòng đám thanh niên tài tuấn của cổ tộc thì liền nhăn lại. Còn Tiêu Viêm, hắn cũng không khách khí mà liền chắp quyền đáp, đa tạ bá phụ. Được rồi, ngươi nói cho ta biết chuyện của dược tộc đi. Không biết bá phụ có từng nghe nói qua thôn linh tộc chưa? Tiêu Viêm vừa mới nói xong thì bên trong đại điện liên tiếp vang lên âm thanh ly rượu bị vỡ vụn, các trưởng lão ngẩng đầu nhìn chằm chằm về phía Tiêu Viêm mang theo vẻ hoảng sợ. Thấy biểu tình này của họ, trong lòng Tiêu Viêm trầm xuống, hắn tự hỏi thôn linh tộc rốt cuộc có lai lịch gì mà khiến các cường giả cổ tộc e ngại như vậy. Cùng lúc đó, gương mặt của Nguyên khẽ run lên, lão hít một hơi thật sâu, sau đó đôi mắt liếc nhìn Tiêu Viêm hỏi, vì sao ngươi lại hỏi vậy? Bá phụ hẳn là biết hồn tộc có hư vô thôn viêm chứ? Biết, năm đó ta đã từng giao thử với hư vô thôn viêm, đánh hắn trọng thương, nhưng sau đó thì không còn tin tức của hắn nữa. Nghe đến đây, Tiêu Viêm trầm ngâm giây lát rồi liền kể lại mọi chuyện xảy ra trong dược giới và hư vô thôn viêm đã biến thành thôn linh tộc. Nghe xong, một vị trưởng lão lầm bầm nói, lý nào lại như vậy? Hư vô thôn viêm làm sao có thể phân hóa thành thôn linh tộc? Nghe vậy, Tiêu Viêm nhíu mày liền hỏi lại, cổ bá phụ, thôn linh tộc đến tột cùng là cái gì? Thôn linh tộc là một chủng tộc kỳ dị từ thời viễn cổ. Sách cổ ghi lại rằng thôn linh tộc từng nhắc lên một trận tinh phong huyết vũ trên đấu khí đại lục. Khi xưa, trong thiên địa sinh ra những năng lực thần kỳ, thôn linh tộc là chủng tộc có được những năng lực đáng sợ đó. Nó có thể cắn nuốt lực lượng huyết mạch của những chủng tộc viễn cổ khác. Cũng vì vậy, nếu kéo dài, tất cả viễn cổ chủng tộc sẽ bị thôn linh tộc tận diệt. Bởi thế, tất cả chủng tộc viễn cổ lúc đó, không ít chủng tộc đã kết thành liên minh chống lại thôn linh tộc. Đến cuối cùng thôn linh tộc bị hủy diệt, những người còn sót lại phải chạy trốn, không ngừng bị truy sát. Một thời gian rất dài sau đó, thôn linh tộc vẫn chưa gượng dậy nổi, thậm chí còn biến mất khỏi thế giới, không còn được ai nhắc tới nữa. Ta còn nhớ rõ vị tộc trưởng cuối cùng của thôn linh tộc hình như là bị hồn tộc lấy mạng. Sau khi thôn linh tộc hoàn toàn biến mất trên đại lục thì hình như hồn tộc cũng im hơi lặng tiếng đến tận bây giờ. Hay hồn tộc chính là thôn linh tộc? Cũng không hẳn, sách cổ ghi lại năm đó hồn tộc xuất thủ với thôn linh tộc, chẳng qua sau đó không thành công. Theo hồn tộc thì vị tộc trưởng cuối cùng của thôn linh tộc đã phải trả một cái giá nhất định mới giúp được tộc nhân sống sót được. Tộc trưởng, ngài có nhận thấy rằng đồng thời với việc cường giả đấu đế xuất hiện trên đại lục xuất hiện ngày càng ít thì từng chủng tộc viễn cổ suy hại hoặc dần dần biến mất, mà trong đó một số chủng tộc biến mất rất quỷ dị, hiện tại ngẫm nghĩ lại thì nhận ra thạch tộc, linh tộc cũng gặp qua tao ngộ như thế. Ý ngươi là những chủng tộc viễn cổ này không phải là suy bại bình thường mà là bị hồn tộc tiêu diệt sao? Qua mấy vạn năm, những chủng tộc viễn cổ thay đổi biết bao nhiêu lần, nhưng chỉ có mỗi hồn tộc là bình yên vô sự mà huyết mạch không hề bị suy kiệt. Hồn tộc này có lẽ cũng sở hữu năng lực giống như thôn linh tộc, đó là thôn phệ huyết mạch. Không cần phải đề cao hồn tộc như vậy. Mặc dù chúng có được năng lực đáng sợ như thôn linh tộc, nhưng chúng không có năng lực thôn phệ tất cả chúng ta. Nếu không hồn thiên đế cũng không bị Tiêu Huyền liều mạng đánh trọng thương. Nếu hư vô thôn viêm đã hiện thân thì hiển nhiên thương thế của hắn đã hoàn toàn khôi phục. Hồn tộc có thể tránh khỏi sự dò xét của chúng ta là vì toàn bộ không gian đều đã bị hắn nuốt vào cơ thể. Thế nhưng hắn cũng không phải là người. Đến đây thì đã hết tập 212. Liệu rằng tiếp theo tập 213 sẽ còn gì hấp dẫn? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.